Trời đất ơi, anh làm cái gì mà gầu bay như pháo hoa Tết thế kia? Gì đâu, tóc anh khỏe quá, thay ra đổi thịt tí thôi mà. Khỏe mà đầu anh nhìn như cái cánh đồng hạn hán thế kìa. Chứ giờ làm sao, anh dùng đủ loại dầu gội rồi mà có thấy ăn thua gì đâu. Đây, dầu gội thảo dược thiên nhiên đến từ nhà Mộc Mai nhá. Chất xuất từ bồ kết, lá xả, lá bưởi, cỏ mần trầu, hương nhu. Toàn đồ thiên nhiên mà lại ngăn rụng tóc, làm sạch gầu, mùi thơm lâu nữa. Không phải mấy cái loại tào lao mà anh hay mua đâu. Thật không, chứ anh xài nhiều loại rồi, thấy gầu còn dày hơn cả tóc. Đấy, anh thử đi. Không có hiệu quả ấy, thì em chịu trách nhiệm. Nhưng mà nhớ nhá, tóc mà không đẹp ấy là khỏi lên giường. A few moments later. Ủa, ai đây? Chồng tôi hay là diễn viên trong quảng cáo này? Trời ơi, dầu gội Mộc Mai nó kỳ diệu vậy đấy. Tóc vừa mượt mà vừa sạch gầu, giờ tôi đi đâu cũng tự tin. Người ta lại cứ tưởng là như ngôi sao Hàn Quốc ấy. Thôi đi anh ơi, tóc đẹp rồi ấy, nhưng mà nhớ phải đi rửa chén đi đấy nhá. Không là đừng hòng em cho đi làm ngôi sao gì hết. Anh em ơi, muốn tóc khỏe tóc đẹp mà vợ không chê đấy thì dùng ngay dầu gội thảo dược Mộc Mai đấy đi nha. Không chỉ sạch gầu mà còn giữ gìn hạnh phúc gia đình nữa đấy.